thì đến nay cũng đã được hơn 7 năm rồi. Cái điều mà làm mình có suốt một cái thời gian đồng hành cùng với Sinh Lai từ cái thời điểm 2010 đến bây giờ, ở đây mình nhận thấy được là Sinh Lai là một cái môi trường rất là tốt. Từ cấp trên, cấp dưới, anh em, bạn bè, đồng nghiệp trong công ty đều rất là hòa đồng, rất là teamwork. Mình gắn bó thời gian ở đây, mình cũng học hỏi được rất là nhiều điều từ ban giám đốc, từ công ty và từ các anh chị em đồng nghiệp. Mình cũng hy vọng là trong thời gian tới thì tất cả các thành viên trong công ty cũng với cái đà này mà mình tiếp tục phát triển và cộng tác với nhau, teamwork với nhau để đưa Sinh Lai lên một cái tầm cao mới trong tương lai. Và sau đây là cũng nhân dịp năm mới đến thì tôi cũng có 4 câu thơ này xin gửi đến các anh chị và các bạn. Thì hy vọng là các anh chị và các bạn sẽ thực hành 4 câu thơ này trong năm mới. Câu thứ nhất là sống cho lẽ phải, sống cho chân thật, sống biết kiên nhẫn và sống bằng lương tâm. Nói tóm lại là trong 4 câu thơ đó thì các bạn chỉ cần nhớ 4 chữ cuối cùng trong 4 câu thơ đó thôi. Phải, thật, nhẫn, tâm. Chúc các bạn may mắn. Trong cái thời gian làm trong 17 năm là nó cũng là dài, nhưng mà mình thấy nó cũng gắn bó với công ty. Nói chung là công ty cũng có nhiều cái ưu đãi vui vẻ, cũng có một cái sự đoàn kết giống như kiểu là mang cái tên mà còn một gia đình Sinh Lai vậy đó. Nên là mình gắn bó tới bây giờ. Thứ nhất là nhiều khi về cái lương và thưởng hoặc là các chế độ của công ty thì nói chung là cũng rất là rõ ràng, đầy đủ cho công nhân trong cái khi mà làm việc. Thì mình cũng hy vọng là tất cả những công nhân về sau là coi như cũng có khả năng gắn bó được lâu dài như mình vậy thôi. Năm mới thì mình cũng xin đại diện cho anh em công nhân là chúc cho toàn thể ban lãnh đạo, các ban ngành đoàn thể sang một năm mới được thứ nhất là sức khỏe, thứ hai nữa là trên vấn đề là coi như công việc kinh doanh thì sẽ đạt được nhiều cái thành tích cao, gặp nhiều cái may mắn. Rồi chúc cho tất cả anh em trong công ty Sinh Lai một năm mới sức khỏe, rồi gia đình thì bình an hạnh phúc. Năm mới mình chúc toàn thể các bạn sức khỏe, chúc công ty mình làm ăn ngày càng phát đạt. Chúc anh em công ty Sinh Lai năm mới làm ăn phát đạt, luôn lên nhiều đều nha anh em. Chúc năm mới cho tất cả anh em Sinh Lai một năm mới được nhiều niềm vui, hạnh phúc, một công việc thuận lợi. Chúc cho những bà nào chưa có vợ thì sang năm mới có một người yêu trọn vẹn, và những ai có vợ thì có một công chúa hoàng tử đáng yêu nhé. Chúc mọi người về quê ăn cảnh vui vẻ. Chúc tất cả chị em phụ nữ của Sinh Lai ngày trẻ đẹp thanh xuân. Chúng tôi là Sinh Lai.